Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi đặt chân đến Giang Nguyên Thành, Hàn Lập đã liền phát giác ra mấy con chuột nhắt đang theo dõi mình. Đúng vào lúc ấy, ở cách đó không xa, đám đệ tử Ngự Linh Tông cũng hốt hoảng. Sắc mặt Hạm Vân Chi tối sầm lại, nàng sợ hãi nói: "Không ổn rồi, vị trí Linh Anh đang bay về phía chúng ta." Biết rằng đã bị một tu sĩ Nguyên Anh kỳ phát hiện và đang bị truy đuổi ngược lại, cả nhóm hoảng loạn vô cùng. Ngay lập tức, Liễu Ngọc lớn tiếng ra lệnh: "Chạy mau, tuyệt đối không thể đối đầu với kẻ này. Chúng ta đến phân đàn Quỷ Linh môn gần đây để ẩn nấp." Lời vừa dứt, cả đám lập tức hợp lực, thi triển pháp thuật tăng tốc, hóa thành một đạo hoàng quang lao đi như tên bắn. Có thể nói, quan hệ giữa Ngự Linh Tông và Quỷ Linh môn bình thường không tốt lắm, nhưng dù sao thì thả gõ cửa nhà hàng xóm khó tính, còn hơn bị quái vật ngoài đường xé xác đúng không nào? Sau ít phút phóng đi với tốc độ bàn thờ, cả đám rốt cuộc cũng gặp một nhóm tu sĩ Quỷ Linh môn đang ở phía trước. Rất nhanh, ba tu sĩ kết đan kỳ trong đó có 2 nam 1 nữ tiến lên phía trước, thanh âm không mấy thiện cảm vang lên. Đây chẳng phải Hạm sư muội và Liễu sư muội của Ngự Linh Tông sao? Hai vị ghé thăm Việt Quốc, đúng là rồng đến nhà tôm. Nghe một lời này, Liễu Ngọc lập tức nhận ra đối phương chính là môn hạ của Toái Hồn chân nhân, cho nên cũng khách khí chào hỏi. Thế nhưng, nữ tu sĩ kết đan của Quỷ Linh môn có vẻ hơi ghen tị với nhan sắc của Hạm Vân Chi và Liễu Ngọc, cho nên nàng ta không thèm đáp lễ mà lớn tiếng nói: "Hai vị sư muội không ở Nguyên Vũ Quốc cho lành, lấy lút vào Việt Quốc làm gì thế? Coi Quỷ Linh môn chúng ta là không khí à?" Nghe vậy, Liễu Ngọc vội cười trừ rồi đáp: "Lâm sư tỷ hiểu lầm rồi, chúng ta đi làm nhiệm vụ gấp, chưa kịp gửi thông báo, ở vài ngày rồi sẽ rời đi ngay thôi." Thấy đám nữ nhân hơi phiền phức, Tân sư huynh của Quỷ Linh môn lúc này bất ngờ lên tiếng nói: "Hai vị làm gì? Ta không quan tâm, ta chỉ hỏi chút là mấy ngày trước hai vị có ghé qua Thái Nhạc Sơn Mạch và phát hiện ra ở đó có gì không?" Hạm Vân Chi nhướng mày, vẻ mặt đầy thâm ý đáp: "Thái Nhạc Sơn, ý Tuân sư huynh là chỗ Hoàng Phong Cốc cũ ấy hả?" Nghe một lời này, tu sĩ họ Tuân mặt vẫn không cảm xúc, nhưng trong mắt đã lóe lên hàn quang. Hai người bên cạnh hắn cũng lộ rõ sát khí. Thấy vậy, Hạm Vân Chi và Liễu Ngọc liếc nhau rồi vội giải thích: "Nơi ấy thì chúng ta đích thị chưa qua, nhưng có dò được một tu sĩ đã dừng chân ở đó, chẳng lẽ người mà Tuân sư huynh tìm chính là hắn ta? Cách trăm dặm mà cũng biết, Liễu sư muội đùa tôi đấy à? Hay đó là người của Quý tông? Sư huynh đừng đùa nữa, bây giờ chúng ta có việc gấp, hôm khác sẽ đến tận nơi giải thích cho huynh sau nhé." Nếu là chuyện thường thì thôi, nhưng lần này, 6 sư đệ của ta bị sát hại ở đó, gia sư tôi đang nổi trận lôi đình, điều tra ra thì chỉ có nhóm sư muội là đáng nghi nhất, hay là chúng ta cùng nhau đối chất với kẻ đó một phen. Tình thế bất lợi thấy rõ, Liễu Ngọc vừa định mở miệng thì đột nhiên, sắc mặt trở nên kinh hãi. Không chỉ nàng, tất cả tu sĩ ở đây đều cảm nhận được một luồng thần thức mạnh mẽ từ trên trời giáng xuống. Mặc dù chưa thấy người đâu, nhưng cảm giác sắc khí lạnh thấu xương này đã khiến ai nấy đều tái mặt. Nữ tử kết đan của Quỷ Linh môn vội quát lên: "Là tu sĩ Nguyên Anh kỳ, mấy người các ngươi muốn gắp lửa bỏ tay người ư?" Tuân sư huynh vội xoay người nói: "Bớt nói nhảm, chia nhau ra chạy đi." Dứt lời, gã ta hóa thành một vệt sáng đen, dẫn đầu đoàn đua giải tán. Nghe vậy, gã kết đan còn lại là quan đáp: "Chưa chắc là hung thủ mà, sao phải sợ thế?" Nữ tu sĩ họ Lâm không chần chừ mà phóng người đi, thanh âm nàng vang vọng: "Sư huynh thích cược mạng thì cứ tự nhiên, ta đi trước đây." Gã thư sinh oán hận nhìn đám người Ngự Linh Tông rồi cũng dậm chân bỏ chạy. Đám đệ tử cấp thấp thì tan tác như ong vỡ tổ. Liễu Ngọc lúc này tức giận gầm lên: "Đám vô dụng, không giúp được gì còn làm tốn thời gian vàng bạc để bỏ chạy của ta." Nghe vậy, Hạm Vân Chi đột nhiên cười đáp: "Chưa chắc đâu, có bọn họ là mồi nhử, cơ hội sống của chúng ta tăng lên nhiều đấy. Cứ trông vào thiên mệnh vậy." Nói rồi, nàng triệu hồi linh thú rồi phóng lên không trung, những người khác cũng chia nhau ra 4 phương 8 hướng mà chạy. Theo lý thuyết, tu sĩ Nguyên Anh kỳ có 3 đầu 6 tay cũng không thể đuổi theo hết được. Lúc này, Hàn Lập đã đến nơi, hắn quét mắt một vòng rồi thở dài lẩm bẩm nói: "Quả là có chút phiền phức." Dứt lời, Hàn Lập hít sâu một hơi, ầm một tiếng, đôi cánh bạc phong lưu xí đã liền xuất hiện. Hắn biến mất tại chỗ, một khắc sau đã xuất hiện ở nơi cách đó vài dặm, thần thức lặng lẽ tỏa ra, khóa chặt vị trí của từng con mồi. Kẻ xa nhất chạy được 50 dặm, kẻ gần nhất mới hơn chục dặm. Hàn Lập cười lạnh một tiếng, khóa mục tiêu vào kẻ chạy xa nhất. Đám người Quỷ Linh môn đi trước cứ thế được cho đi gặp tổ tiên sớm. Sau đó, mấy đệ tử cấp thấp của Ngự Linh Tông cũng lên đường xuống âm phủ theo. Lúc này, Hạm Vân Chi đang cưỡi linh cầm, vẻ mặt căng thẳng nhìn vào một cái đĩa ngọc. Trên đó, các điểm sáng đại diện cho đồng đội đều đã tắt hết, có lẽ chỉ còn nàng và Liễu Ngọc mà thôi. Nàng cười khổ, hối hận cũng đã muộn, giờ đây chỉ có thể thi triển bí thuật, tăng tốc độ lên gấp rưỡi. Nhưng chỉ một lúc sau, tiếng sấm đã vang lên ngay sau lưng, một bóng người xuất hiện trước mặt nàng, vung tay bắn ra mấy đạo thanh quang. Hạm Vân Chi tuyệt vọng nhắm mắt chờ tử thần phán quyết, thế nhưng đúng lúc này, một thanh âm êm tai vang lên: "Ồ, là cô à?" Bóng người đó bỗng kêu lên kinh ngạc, rồi thu lại công kích. Hạm Vân Chi ngơ ngác, chưa kịp nhìn rõ thì người đó đã biến mất. Nàng còn đang không hiểu chuyện gì thì bộp một tiếng, phòng bảo hộ vỡ tan, một luồng điện nhỏ bắn vào người. Nàng mềm nhũn ngã xuống, mơ hồ cảm thấy có người ôm lấy mình trước khi bất tỉnh. Hàn Lập nhìn nữ tử trong lòng, mặt lộ vẻ cười khổ, đúng là oan gia ngõ hẹp. Nói rồi, hắn đặt Hạm Vân Chi xuống một ngọn núi rồi truy tìm mục tiêu cuối cùng.
Kết quả, khi thấy Hàn Lập, Liễu Ngọc hoảng hốt thả ra một đám dép bay đen bóng. Hàn Lập thấy vậy thì hai mắt sáng rực, hắn phấn khích nói, lục dực xương công trong truyền thuyết, xếp thứ 18 trong bảng xếp hạng kỳ trùng. Loại rết này cũng giống vệ kim trùng của Hàn Lập, đều là thượng cổ linh trùng thời kỳ hoang dã. Liệu rằng Hàn Lão Ma sẽ xử lý Liễu Ngọc và đám rết này như thế nào? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.